Xin chào anh em ơi. Thì hôm nay là về thêm một cái cần lua dành cho học sinh sinh viên nha. Cần này là cần Viking. Cần Viking nha các em. Viking MR9 nha. Dài 1m8 thì hiện tại là bên shop sẽ có ngang và đứng nha các em. Màu ánh tím, sọc caro. Cái chỗ để móc mồi có luôn nha. Đây cán shop, cán shop cầm rất là êm tay nha, chắc chắn nha các em. Cái này đánh đọt size ML. Size ML khá dẻo nha. Đây, anh em nào cần thì ghé shop ủng hộ nha. Cần là dành cho học sinh sinh viên. 1m8 1m8 nha. Khoen đề ba cũng khá to, ổn. Đánh bạo lực cũng khá ok. ML nữa, dành cho các em học sinh muốn quăng sao mồi xa 5g đến 6g. Quá trời ngon nha. Này, anh em nào cần gì ghé shop nha các em. Cần Viking.